Vợ ơi, hôm nay thấy khá hơn chút nào chưa? Tạm thời chưa chết được. Chồng ơi. Gì thế vợ? Sao đấy chưa? Miệng em hơi đắng. Mua cho em ít dưa lưới đi. Mua ở đâu bây giờ? Đến Tân Cương. Trời ơi, Tân Cương xa lắm mà. Chờ anh mua về thì hỏng hết rồi. Siêu thị người ta bán đầy giá đấy. Bán mà không chịu đi mua à? Vợ ơi,媳妇儿， dưa lưới mua về rồi, ăn thế nào đây? Sao mà ăn?媳妇儿， Anh xào cho vợ ăn rồi đây. Em không muốn ăn nữa. Thật sự không muốn ăn nữa. Ăn một ít thôi mà. Em thấy không thèm nữa. Trời ơi, sao lại thế này? Sao mà khó chịu thế cơ chứ? Làm xong rồi lại không ăn nữa. Vợ ơi, em đừng có chết nhé. Nhà ta còn chưa trả hết tiền về mua nhà mà.